Chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình chia sẻ cùng với các bạn qua chiếc máy gặt đập liên hợp Kubota DC70 các bạn. Thì những con máy gặt đập liên hợp này nó giúp cho bà con nông dân trong cái việc thu hoạch lúa rất là tiện lợi, giảm được cái chi phí công của công việc. Nó rút ngắn được cái thời gian thu hoạch lúa, tránh những cơn mưa đầu mùa và sớm xử lý đất để chuẩn bị cho cái vụ lúa tiếp theo các bạn.
trái dây cây go rồi.